Công tố viên Park Sung Uông đầy kiêu ngạo đang ra bãi xe lấy xe, thì bất ngờ gặp một đám đàn ông nhìn như xã hội đen, mà chắc chắn luôn là xã hội đen. Bốn mặt là kẻ thù, thập diện mai phục. Ngẩng đầu nhìn lên, camera giám sát đã bị tháo hết, báo cảnh sát cũng vô ích, rút lui là không thể. Đối mặt với kẻ địch có sự chuẩn bị, Park Sung Uông luôn tự cao tự đại, chỉ có thể cố giữ bình tĩnh mà nói, muốn làm gì đây? Tao hỏi chúng mày, lũ khốn nạn, muốn làm gì? Dù Park Sung Uông phải hạ mình hỏi lại, đối phương vẫn im lặng, ngược lại càng ép sát. Đến lúc này, anh ta chỉ còn cách ra tay trước. Một người dù giỏi cũng khó địch nổi hai người, hai tay không địch nổi bốn tay, càng khó phòng được kẻ đâm lén. Dù là chiến binh mạnh mẽ như Sung Uông, cũng khó mà thoát khỏi việc bị hội đồng. Trong giới xã hội đen hiện đại, có một nhóm người như vậy, thủ đoạn vô cùng tàn ác, nhưng lại ăn mặc lịch sự. Bên ngoài làm ra vẻ mở công ty, thắt cà vạt, nhưng bên trong thì lại đầy những hành vi xấu xa. Những tên côn đồ mặc vest này chính là băng nhóm xã hội đen mới, băng chó hoang. Kẻ xui xẻo Sung Uông, vì đắc tội với lũ chó hoang này, nên bị chúng theo dõi và xé xác cho đến khi tắt thở. Chỉ vì hôm nay là một ngày đẹp trời để nhắm mắt ra đi. So với những băng nhóm xã hội đen cấp thấp chỉ biết đánh nhau, băng chó hoang rất biết cách lợi dụng cơ hội, biết cách lấy lòng các chính trị gia để thuận lợi liên kết giữa phe đen và phe trắng. Tất nhiên gặp kẻ cứng đầu cản đường, chúng sẽ sắp xếp trước như hôm nay, bố trí kỹ càng để loại bỏ kẻ chướng mắt một cách triệt để. Nhưng lần này, mục tiêu của chúng lại là một công tố viên mà ai cũng sợ hãi. Ở Hàn Quốc, dám ra tay với công tố viên, cảnh sát sẽ huy động toàn lực. Nhưng lần này, do hệ thống giám sát đã bị phá hủy trước đó, khiến cảnh sát không có manh mối. Tuy nhiên, lưới trời lồng lộng, khó thoát, dù đuôi cáo không lộ, vẫn rụng lông. Vì vậy có một kẻ tình nghi xuất hiện gần hiện trường vụ án, bị cảnh sát bắt. Nhưng trước sự thẩm vấn của cảnh sát, tên tình nghi vẫn giữ im lặng, vì hắn biết rõ băng chó hoang còn đáng sợ gấp nhiều lần so với cảnh sát trước mặt. Yoon, biệt danh mãnh hổ của đội trọng án, đối mặt với vụ án chấn động khẩn cấp này, anh ta luôn nghĩ ra cách khiến tên tình nghi phải khai ra. Tôi sẽ làm gãy vai, cổ và đầu gối của anh, như những vết thương do anh chống đối việc bắt giữ. Tên tình nghi không thể ngờ được, ngày hôm nay, người thẩm vấn hắn, với thủ đoạn sắc bén, còn tàn nhẫn hơn cả băng chó hoang gấp bội phần. Và nhìn kỹ vào vết sẹo trên cổ của hắn, chỉ cần nhìn cũng biết hắn không phải người đơn giản. Yoon đã làm việc ở đội trọng án hơn chục năm, được mệnh danh là kim cương bất bại. Một khi đã bám mục tiêu, sẽ cắn chặt không buông. Trên cơ thể đầy cơ bắp của anh là vô số vết thương do dao đâm, đạn bắn. Trên cánh tay và chân đều đã được gắn thanh thép vì chấn thương. Từ đó có thể thấy anh ta là một chiến binh dạn dày kinh nghiệm. Nhưng Yoon luôn thích hành động một mình, đối phó tội phạm. Anh ta không thích dùng súng hay vũ khí, mà thích dùng tay không để đánh gục từng kẻ một. Sau đó, dựa vào thông tin từ một tay trong, Yoon đã tìm ra nơi ẩn náu của lão đại băng chó hoang. Còn việc giết công tố viên gây chấn động như vậy, ông trùm lão Cho tất nhiên muốn ra nước ngoài tạm lánh. Đối với lão Cho mà nói, giết công tố viên không đáng sợ là kẻ thù lớn của hắn, Yoon. Ngay khi hắn lo sợ Yoon sẽ tìm đến, thì ngẩng đầu lên và thấy anh ta, người mà cả đời hắn không muốn gặp nhất. Dù sợ đối phương, nhưng hiểu rõ Yoon, lão Cho biết anh sẽ không nổ súng. Tuy nhiên, với lợi thế đông người của mình, lão Cho cũng không dễ dàng đầu hàng. Có sự tự tin của mình, hắn còn dám thách thức Yoon. Có giỏi thì đến bắt tao đi. Vì đối phương đã không biết điều, Yoon sẽ cho chúng thấy thế nào là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Ra tay nhanh như chớp, hành động dứt khoát gọn gàng, kinh nghiệm chiến đấu vượt trội này, đối phó với kẻ thường chẳng khác gì trứng trọi đá. Tự lượng sức mình đi. Yoon mỉa mai động tác của lão Cho, như nhắc nhở hắn rằng không phải vì anh không thích dùng súng, mà vì đối phó với bọn rác rưởi này, một mình anh tay không cũng đủ giải quyết, không cần phí đạn dược, cũng chẳng cần tốn công viết báo cáo lên cấp trên. Yoon như một con thú dữ, khiến lão Cho kinh hãi tột độ. Nhìn đám thuộc hạ ngã xuống hàng loạt,
Khi chỉ còn mình hắn đối diện con thú dữ này, hắn sợ đến mức không nói nổi một lời. Yoon cho hắn một cơ hội, bảo hắn có gan thì lặp lại câu nói vừa rồi, nói to lên một lần nữa xem. Cái nghĩa phía sau. Quả là tự hại mình rồi. Yoon đấm mạnh vào mặt lão cho, như trả đòn cú đấm đẹp đẽ. Sau đó, Yoon bắt giữ và thẩm vấn lão đại băng chó hoang. Dù có một tay trong là một phụ nữ quyến rũ, anh ta vẫn lạnh lùng vô cảm, chỉ đưa tiền thưởng cho cô, rồi lái xe rời đi ngay. Không phải vì Yoon không hiểu phong tình, mà vì những rào cản trong tâm trí anh, khiến anh trở nên thờ ơ. Rất nhanh sau đó, anh đi đến một câu lạc bộ giải trí đặc biệt, nhưng bên cạnh anh lại là một nhóm người không rõ giới tính, thậm chí bị một kẻ to lớn như bò, thô lỗ trêu chọc. Nhưng thái độ của anh hoàn toàn khác hẳn với khí thế khi đối đầu băng đảng, như thể là hai người khác nhau. Vì từ nhỏ, anh đã mắc phải rối loạn nhận thức giới tính, khiến Yoon, người mang hình hài đàn ông, lại khao khát bên trong được trở thành phụ nữ. Nhưng vì ánh mắt của xã hội, anh luôn kiềm chế mong muốn biến thành phụ nữ. Nhưng những năm tháng chiến đấu không ngừng nghỉ đã khiến anh mệt mỏi cả thân lẫn tâm. Anh dường như đã tìm ra lý do thuyết phục bản thân. Khi biết cấp trên năm xưa của mình đã phẫu thuật thành công và trở thành phụ nữ, anh cảm thấy như tìm được nơi an ủi của mình. Vì vậy, dưới sự giới thiệu của bạn bè, anh lén lút đến một phòng khám chui để tiêm hormone nữ và quyết định sau khi hoàn thành vụ án hiện tại sẽ từ chức để thực hiện giấc mơ trở thành phụ nữ của mình. Nhưng lúc này, phó thủ lĩnh của băng chó hoang, Hugon, thấy người anh cùng cha khác mẹ bị đánh tơi tả nằm trên giường bệnh. Trong cơn giận dữ, hắn quyết tâm trả thù. Nhưng khi biết người ra tay là Yoon, Hugon bắt đầu do dự trong lòng. Vì hắn đã từng chứng kiến tận mắt phong cách chiến đấu của Yoon, nên Hugon rất ngưỡng mộ Yoon, cảm thấy anh mới thực sự là một người đàn ông đích thực. Vì thế, hắn nghĩ đến việc cho Yoon một cơ hội để chuyển từ thù thành bạn. Đặc biệt là sau khi phái người điều tra và biết rằng Yoon gần đây có ý định từ chức, nên hắn đã cố tình tìm gặp Yoon, thử đề nghị trả công hậu hĩnh, yêu cầu anh lấy lại khoản trái phiếu vô danh khổng lồ mà cảnh sát đã thu giữ từ anh trai hắn. Nhưng Yoon, người vốn luôn căm ghét cái ác, lần này lại không từ chối ngay lập tức, thậm chí còn cân nhắc đề nghị đó. Bởi vì để hoàn thành ước mơ của mình, anh cần một số tiền lớn để thực hiện mong muốn đó. Vì vậy, lần này anh chọn cúi đầu trước hiện thực. Anh đã lấy được số trái phiếu và giao cho Hugon. Nhưng ngay cả Hugon cũng không ngờ Yoon lại có thể vì tiền mà giúp hắn làm việc này. Trước đây, dù anh trai hắn đã tốn bao nhiêu công sức, cũng không thể lung lay được tượng đài này. Càng nghĩ càng thấy không đúng. Bất ngờ thay, thuộc hạ của hắn nhận được cuộc gọi từ anh trai đã tỉnh lại. Ngay sau đó, Hugon đã gặp lại anh trai. Anh trai hắn nói thật với hắn rằng, ngay cả khi lấy lại được trái phiếu vô danh, cũng không thể đổi thành tiền được nữa. Hồ sơ của họ và những trái phiếu đó đã sớm bị Sung-gu nộp lên rồi. Lệnh bắt giữ họ sẽ sớm được ban hành, chỉ còn là vấn đề thời gian. Anh trai ngược lại hy vọng em trai mình, Hugon, có thể gánh toàn bộ tội danh thay cho mình. Toàn bộ số tiền đó cậu ta có thể lấy hết, để ông ta không phải chết già trong tù. Nghe vậy, Hugon nổi giận đùng đùng và hét lên, anh em cùng cha khác mẹ, cuối cùng đều có kết cục như thế này sao? Chết tiệt! Ông ta sớm biết rằng tôi sẽ bị kéo vào chuyện này. Sao có thể đâm sau lưng bạn bè như vậy chứ? Đồ khốn nạn! Lúc này, Hugon mới hiểu ra vì sao lần này Yoon lại hành động nhanh chóng và dứt khoát như vậy. Chẳng phải chỉ là để lấy tiền sao? Tôi coi anh là thần tượng, còn anh coi tôi là con lợn để làm thịt. Vậy thì tôi sẽ bắt đầu từ người của anh, xóa sạch tất cả những ai liên quan đến anh, từng người một. Đám đàn em của Hugon lập tức xuất phát, lần theo dấu vết tìm đến phòng khám tư mà Yoon thường lui tới. Đối mặt với bác sĩ kín miệng, đám côn đồ mặc vest này có rất nhiều cách để mở được miệng hắn ra. Chúng ta bắt đầu chữa trị thôi. Sau một hồi tra tấn, bác sĩ cuối cùng cũng chịu mở miệng, nói rằng Yoon là bệnh nhân của hắn, luôn muốn trở thành phụ nữ. Sau khi nhận được báo cáo từ đàn em, Hugon nổi giận lôi đình. Trong mắt hắn, Yoon là một người đàn ông thực thụ, thật ra là một kẻ lèo cái, không chỉ tự bôi nhọ chính mình, còn làm hắn bẽ mặt. Hắn nhất định sẽ trả đũa. Còn Yoon bên này, khi vẫn đang mơ mộng về sự biến đổi trong tương lai, thì bị đàn em là Jin-gu tìm đến. Biết được người anh hùng mà mình luôn ngưỡng mộ lại chỉ là một kẻ hai phai, trong lòng anh ta đầy mâu thuẫn. Anh ta phẫn nộ chất vấn thẳng thừng, khốn nạn, Yoon Ji-guk, đồ khốn, thật sự không thể kiềm chế nổi sao, đến mức phải từ bỏ mọi thứ trong quá khứ. Yoon không biết nói gì, vì anh không hiểu được nỗi đau đó. Nhưng Jin-gu thì không thể chấp nhận được. Sau đó anh ta đi đến chỗ cô gái tay trong của Yoon để uống rượu giải sầu. Khi anh ta bước ra khỏi quán rượu trong cơn say, không ngờ rằng chính mình
trở thành mục tiêu đầu tiên của Hugon nhằm tiêu diệt người bên cạnh Yoon. Trong đêm mưa to gió lớn đó, Jin-gu bất ngờ bị tấn công bởi đám côn đồ mặc vest này. Chúng chỉ cần che đậy sơ sài, đã đâm anh ngay giữa phố. Cuối cùng, chàng cảnh sát trẻ này ngã gục trong đêm mưa tầm tã. Còn cô gái tay trong Giang Mi vừa lấy chìa khóa xuống, khi chứng kiến cảnh tượng này, đã sững người vì sợ hãi, chưa kịp hét lên thì đã bị bắt cóc. Ngày hôm sau, Yoon thay đổi diện mạo, mặc lên mình bộ trang phục phụ nữ. Khi chuẩn bị đến Thái Lan để thực hiện giấc mơ trở thành phụ nữ, anh ta nhìn thấy tin tức trên truyền hình, Jin-gu bị giết giữa phố, cách thức giống hệt vụ giết công tố viên Sung Uông. Chưa kịp suy nghĩ, anh ta đã nhận được cuộc gọi của Hugon. Nghe tin Giang Mi đang bị Hugon bắt giữ, Yoon không thể ngồi yên, bởi vì Giang Mi không phải là một người cung cấp tin bình thường. Cô ấy là em gái của người bạn thân đã mất của Yoon, và người bạn này cũng chính là người mà anh từng yêu. Để hoàn thành lời hứa với bạn mình, anh luôn chăm sóc cho cô ấy. Điều này đã khiến cô ấy hiểu lầm, nhưng giờ đây lại khiến cô ấy rơi vào tình cảnh nguy hiểm vì anh. Gánh nặng trách nhiệm đè lên vai, khiến anh một lần nữa phải lựa chọn. Anh quyết định xóa bỏ lớp trang điểm và dùng thân xác đàn ông của mình để giải cứu người mà anh quan tâm. Trong khi đó, Hugon sau khi báo tin cho Yoon, đã ra lệnh cho thuộc hạ thiêu sống Giang Mi trước khi Yoon đến, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Nhưng Hugon không ngờ rằng Yoon lại đến nhanh như vậy. Nghe này, tao đang tới rồi. Sau khi hạ gục hai tên lính canh, Yoon vẫn vô cùng tự tin, báo cho đối phương rằng hãy cùng nhau lên. Nhưng đám này chỉ là những kẻ tép diêu. Họ từng nghe nói về sự tàn nhẫn của Yoon, nhưng khi thấy anh ta ngoài đời, họ lại nghĩ đối thủ cũng chỉ đến thế. Ai trong số họ đã tham gia vào vụ ám sát Jin-gu? Hắn say bí tỉ, nên ra tay khá dễ dàng. Lúc này, đám lính mới không chút đề phòng, còn đang cười ầm ĩ, hoàn toàn không nhận ra rằng con thú trước khi săn mồi luôn im lặng để suy nghĩ cách xử lý con mồi. Chỉ trong 20 giây, Yoon đã hoàn tất cuộc săn. Trước khi đến đích, anh đã gặp một đối thủ xứng tầm, nhưng đối thủ này lại cười nhạo Yoon. Tao không đánh nhau với kẻ nửa nam nửa nữ. Nhưng lúc này, Yoon đã từ bỏ giấc mơ làm phụ nữ. Gã đàn ông không hề sợ Yoon, ngược lại còn dùng sức mạnh vượt trội, muốn đè bẹp mọi hành động của Yoon. Nhưng gã ta đã quên một điều, trong cuộc đấu sinh tử, phải đánh đến cùng. Một chiêu phân gân bẻ xương, không chỉ làm đối thủ đau đớn vô cùng, mà còn triệt tiêu sức mạnh của hắn. Lợi dụng thời cơ, Yoon tấn công, thế sẽ đoạt mạng kẻ thù. Cuối cùng, Yoon dùng hai tay bóp nghẹt khí quản của người đàn ông, khiến kẻ sỉ nhục anh ta đau đớn mà chết. Sau đó, Yoon đến điểm cuối cùng, gặp Hugon, anh không ngay lập tức ra tay, mà vứt bỏ vũ khí trên tay, hạ thấp lòng tự tôn của mình, cầu xin Hugon tha cho Giang Mi. Nhưng khi Hugon thấy thần tượng trước kia cầu xin mình như một kẻ đáng thương, hắn không khỏi thất vọng. Người đàn ông từng lạnh lùng như vậy, giờ lại thành ra thế này. Nhưng hắn vẫn thành thật nói với Yoon, khi anh đến được đây, thì người phụ nữ đã bị thiêu thành tro rồi. Yoon cảm thấy vô cùng tuyệt vọng, gần như không thể tin nổi đó là sự thật. Nhưng thù hận làm anh tỉnh táo lại. Anh phải sống như một người đàn ông, yêu ghét rõ ràng, đòi máu phải trả bằng máu. Yoon đã giết chết kẻ cầm đầu là Hugon. Dù đàn em của Hugon cố ngăn cản anh, nhưng anh vẫn như một con thú hoang xông lên, cắn xé con mồi của mình, cho đến khi con mồi chết trước mặt anh. Nhưng cuối cùng Yoon không tránh khỏi bị tấn công bất ngờ. Thể lực kiệt quệ của Yoon bị đối phương đâm một nhát chí mạng, và anh ngã gục trong bất lực. Nhưng đột nhiên, cánh tay phải của Hugon chạy ra ngăn cản. Sau đó hắn bước ra ngoài, nhìn thấy ông trùm Hugon nằm hấp hối trong vũng máu, không còn cách nào cứu vãn được nữa. Sau đó, hắn ra lệnh cho thuộc hạ rời đi. Xong việc rồi, hắn gọi điện thông báo cho thuộc hạ đang chờ lệnh. Hóa ra hắn đã chuẩn bị từ trước, bảo họ chờ lệnh của hắn rồi mới hành động. Giờ đại ca đã chết, không cần phải gây thêm rắc rối nữa. Sau đó, hắn gọi cho ông trùm lão cho của Hugon, nói rằng mọi chuyện đã được giải quyết xong. Quả nhiên gừng càng già càng cay, có đại ca thế nào thì sẽ có đàn em thế ấy. Thường ngày đối xử cay nghiệt với thuộc hạ, khi có cơ hội, đại ca cay nghiệt sẽ bị phản bội không thương tiếc. Dù sao cũng là anh em cùng cha khác mẹ. Đại ca lão cho muốn sống lâu hơn, nên đành để kẻ phản bội tự chuốc lấy diệt vong. Còn Yoon cũng sống sót,
Cuối cùng anh chọn trở về con người thật của mình, là một người đàn ông đáng tin cậy, bảo vệ cô em gái suốt đời. Phim kết thúc tại đây. Tôi là Mr. 7, thả like cho tôi nhé và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.